Xin chào tất cả các bạn, thì hôm nay mình làm một cái clip rất là ngắn để nói về tổng hợp 3 cách thể hiện các cái mảng tường mà có hoàn thiện được bằng cái ốp đá granite, mà những cái đá này là ốp đá ở cái mảng lớn nha các bạn. Những ốp đá này thì nó sẽ cần những cái phụ kiện để nó neo giữ những cái mảng ốp này nó hợp lý, nó vững chắc hơn. Thì đó là cái nội dung ở trong cái clip này. Thì đi vào cái nội dung cụ thể trong clip, chúng ta sẽ new file nha. New file. Thì đối với lại cái cách mà thể hiện những cái mảng tường mà có ốp đá như thế thì chúng ta sẽ có ba cái à, chúng ta sẽ có ba cách. Cách đầu tiên và cách đơn giản nhất là chúng ta sẽ chỉnh luôn ở trong cái phần cấu tạo tường. Ví dụ như ở đây mình sẽ bắt đầu vẽ một cái tường, mà mình bắt đầu từ cái tường ngoại thất có sẵn ở đây, edit type, và mình sẽ thêm một cái lớp là cái lớp không khí vào, nó tượng trưng cho cái lớp mà cái khoảng cách giữa cái mảng tường với cái mảng đá bằng cái phụ kiện như thế này. Ví dụ lớp này là cấu tạo từ 20 đến 60 thì mình sẽ thêm một lớp không khí vào, thì nó sẽ insert một lớp. Và khi các bạn insert cái lớp mà nó khai báo là thermal air layer này thì thông thường cái lớp này về mặt cấu tạo tường nó sẽ nằm ở trong giữa hai cái đường boundary rồi mới chịu chấp nhận nha các bạn. Và đây mình sẽ cho nó mà cái vật liệu của nó là air, đây là một không khí. Rồi chúng ta sẽ cho độ dày nó là 20, và sau đó thì đến cái lớp mà chúng ta lớp đá này thì chúng ta ở đây chúng ta sẽ cho nó lớp đá là finish là granite nha. Như thế chúng ta sẽ có cái vật liệu như thế này. Rồi thì ta sẽ có một cái cấu tạo tường nó như thế này, lớp đá ở đây, và cái lớp trống này là coi như là tương đương với lớp cái phụ kiện mà bắn từ trong tường đi ra. Rồi chúng ta bấm OK. Chỗ này mình đang để cái lớp này là rồi, OK nha. Rồi sau khi OK xong thì chúng ta sẽ vẽ cái tường nó ra. Chúng ta vẽ cái tường từ đây đến đây, và chế độ hiển thị của nó chúng ta sẽ chỉnh nó sang medium. Chúng ta sẽ có được một cái cấu tạo tường nó sẽ như thế này. Đây là mặt ngoài của nó và mặt trong của nó này. Và chúng ta sẽ sang cái hình chiếu phối cảnh của nó để chúng ta xem, thì chúng ta sẽ có một cái tường như này, hide view. Đây là cái mảng tường của chúng ta vừa mới ốp đá vào. Bây giờ đây chúng ta có realistic luôn. Đây, cái mảng tường chúng ta đã ốp cái đá vào. Và nếu như đối với lại cái cách hiển thị như thế này, nếu như đối với lại cái cách vẽ như thế này thì khi mà các bạn làm cái vật liệu ốp đá này thì chúng ta sẽ vào trong này. Ví dụ như chúng ta sẽ cho nó cái graphic hiển thị của nó là, nếu như các bạn muốn hiển thị những cái răng đá thì chúng ta sẽ tạo thêm cái graphic cho nó, tạo mới một cái. Nếu như đá của bạn là kích thước 1000 x 1000, một cái tấm như thế đúng không, ta dùng cross hatch là không, chúng ta là 1000 chẳng hạn như thế, và 1000. OK, đã ốp vào. Còn trong cái phần appearance, nếu các bạn muốn mà cái đá đây là cái đá cái mảng nguyên đúng không, và các bạn muốn cho nó một cái răng thì chúng ta sẽ chỉnh ở trong cái kênh finish boom này, chúng ta sẽ tạo cho nó một cái răng. Chúng ta sẽ đưa nó vào, ví dụ finish boom này, và chúng ta sẽ cho nó là một cái map đưa vào thì nó sẽ chỉnh. Thì trong cái này nếu như các bạn muốn chỉnh kỹ thì các bạn có thể xem lại những clip nói về vật liệu của mình thì các bạn sẽ biết cách chỉnh. Ở đây mình chứ để cho nhanh thì mình hiển thị cái răng gạch này lên đó, thì chúng ta sẽ có được cái răng gạch ở trong cái phần hiển thị graphic như thế này. Ở đây là cái phần đá và mỗi viên này là 1000 x 1000. Đó là cái cách thứ nhất. Cái cách này tích hợp trong trường hợp là các bạn đang làm hồ sơ phương án, hoặc là các bạn triển khai ở mức độ chỉ cần thông tin ở mức độ cơ bản thôi, thì chúng ta có thể là làm cái cách này cho nó nhanh. Rồi sang cái cách thứ cách thứ hai thực chất là thêm một cái bước xử lý nữa của cách thứ nhất. Là sau khi các bạn đã có một cái tường như thế này rồi, bây giờ vì cái mảng đá trang trí này của bạn về mặt hoàn thiện, các bạn triển khai thì cái răng này nó không phải là cái răng mà cái ron gạch này nó không phải là cái ron mà nó đều đặn này, mà nó ron theo những các bạn muốn thiết kế thêm những cái mảng ốp mà nó có ron khác nhau, thì chúng ta sẽ làm thêm một cái bước nữa là chọn mảng tường này, và chúng ta dùng cái công cụ là split surface này, split face này, SF này, để chúng ta cắt những cái mảng này. Ví dụ trong trường hợp này mình muốn cắt, ví dụ như mình muốn cắt những cái mảng ra thì mình sẽ chọn cái mặt này mình cắt nha, để mình tạo ra những cái răng gạch riêng. Ví dụ như mình sẽ cắt, mình sẽ dùng công cụ pick line cho nó nhanh, ví dụ như thế này, xong rồi finish nha. Xong rồi mình sẽ lại tiếp tục dùng cái mảng này split surface, mình sẽ cắt ra, chúng ta sẽ cắt này, bỏ chế độ lock đi nha. Nếu cắt theo ý của chúng ta, ví dụ chúng ta muốn cắt như thế nào thì tùy ý của chúng ta mong muốn nha. Rồi ta bấm finish.
Ok, một lần thì chúng ta chỉ nên là cắt những cái đường giao nhau rồi. Chúng ta cắt song song này đúng không? Sau đó thì chúng ta lại tiếp tục split. Rồi chúng ta sẽ cắt tiếp nha. Ví dụ như đây. Thì bằng cách này thì chúng ta có thể là tạo ra được những cái ron gạch theo ý chúng ta mong muốn. Đó. Ví dụ như bằng cách này thì chúng ta có thể là cắt ví dụ như mỗi lần cắt thì chúng ta sẽ lại cắt ở trong cái mảng nhỏ này đúng không? Chúng ta sẽ lại cắt tiếp. Để bằng cách này chúng ta có thể biên soạn được những cái ron gạch, những cái ron trang trí theo ý chúng ta mong muốn ở trong cái mảng này. Đó. Chúng ta sẽ có ví dụ như đây là cái mảng người ta đã được chúng ta cắt ra, thậm chí là có thể thay đổi vật liệu riêng cho những cái mảng này nữa. Thì tùy theo các bạn mong muốn, các bạn điều chỉnh. Ví dụ các bạn muốn thay đổi thêm cái vật liệu riêng cho nó thì chúng ta sẽ dùng cái công cụ là PT. Sau đó thì các bạn sẽ cho thêm những cái vật liệu khác vào, ví dụ như là stone này, ta áp vào những cái mảng này đúng không? Rồi chúng ta sẽ có là porcelain chẳng hạn, mình áp đại đại thôi. Rồi chúng ta sẽ có thêm những cái ví dụ như là cái này chẳng hạn như thế, nó sẽ thay đổi được cái màu. Thế là các bạn phối hợp được nhiều cái loại đá nha, tạo thành cái mảng trang trí của bạn. Thì đó, ở đây là cái cách thứ hai. Cái thứ hai thì chắc là nâng cấp của cách thứ nhất lên, rồi các bạn vẽ xong cái mảng thứ nhất rồi chúng ta sẽ nâng cái thứ hai lên. Rồi cách thứ ba đó là chúng ta sẽ dùng một cái công cụ là curtain wall để chúng ta xử lý. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ vẽ cái bức tường cơ bản của chúng ta trước. Như này, bức tường này. Wow. Rồi chúng ta vẽ cái bức tường cơ bản của chúng ta lên trước rồi như thế này. Đó thì các bạn đối với bức tường hoàn thiện này xong thì các bạn muốn vẽ thêm cái các bạn muốn vẽ cái lớp đá hoàn thiện thì chúng ta sẽ dùng cái curtain wall. Ở đây chúng ta sẽ dùng cái công cụ là store form cho nó nhanh nha. Ở đây và các bạn sẽ vẽ chúng ta ở đây chúng ta sẽ vẽ tiếp như này. Đó. Và chúng ta sẽ có được một cái tường như thế này. Chúng ta sẽ xem cái phần phối cảnh nha các bạn. Đây là cái phần tường mà chúng ta tính ốp đá vào, và chúng ta sẽ vẽ thêm cái mảng đá vào đây. Ở đây thì chúng ta lợi dụng cái curtain wall để làm gì? Tại vì cái curtain wall này á, thứ nhất là về mặt hình học của nó thì nó có cái dạng là khung với panel. Thì cho chúng ta có thể là nếu như chúng ta khai báo đầy đủ thì cái panel này chúng ta khai báo ở cái dạng là những cái panel này chúng ta khai báo ở cái dạng là những cái tấm đá, và những cái khung này, cái mullion này chúng ta sẽ khai báo kích thước nó tương đương với cái ron ở giữa những cái viên đá. Ví dụ như ở đây vào edit type nha, chúng ta sẽ duplicate nó lên, chúng ta sẽ mảng ốp đá. Ok, thì ở chỗ này đầu tiên là cái phần curtain panel, chúng ta có thể là system panel, glaze, vertical. Rồi chúng ta sẽ có thể là thay đổi cái mảng chia nó. Ví dụ như thay đổi chúng ta sẽ chọn là fixed distance chẳng hạn, để chúng ta có thể là chia dọc chia ngang theo cái khoảng cách theo viên đá. Ví dụ như cái viên đá của chúng ta muốn chia là cố định là 1000 đúng không? Theo cái phương án này 1500 chẳng hạn như vậy. Chúng ta apply, chúng ta bảo ok. Thì chúng ta sẽ có những cái mảng chia như này. Thứ nhất là chúng ta có thể thay đổi được mảng chia. Cái thứ hai là chúng ta có thể thay đổi được tiết diện của những cái thanh này. Ví dụ như những cái thanh này chúng ta có thể là chúng ta có thể để trống đúng không? Nên chúng ta để nên. Thì chúng ta sẽ còn được cái mảng toàn những cái tấm như thế này thôi. Đó, nó có thể nên, hoặc là chúng ta có thể là vào trong cái family này chúng ta sẽ tạo ra ví dụ như cái ron gạch của chúng ta là các bạn là có cái ron gạch là 2mm nhân 2mm chẳng hạn, thì chúng ta sẽ vào trong cái curtain wall million này, rồi chúng ta sẽ vào trong cái mục là rectangular million này, và chúng ta sẽ chỉnh thêm nha. Ví dụ như chúng ta sẽ duplicate lên và chúng ta sẽ đặt tên cho nó là 20 nhân với lại 20 chẳng hạn đấy. 2 xin lỗi, 2 nhân với lại
2 nhân với 2 chẳng hạn, chúng ta sẽ có những cái boolean như thế này. Cái ron gạch chúng ta chỉ có 2 đúng không, thì sẽ có là thickness chúng ta là 2, rồi width on side 1 là 1, width on side 2 là 1. Rồi chúng ta có thể là tùy chọn, ví dụ ron gạch nhiều khi cấu tạo của ron gạch nó bằng thép, bằng nhôm gì đó, thì tùy theo cấu tạo chúng ta khai báo cái vào đây. Và sau đó thì chúng ta sẽ vào trong này chúng ta khai báo nha. Edit type chúng ta sẽ vào trong này, ví dụ như là interior này chúng ta sẽ cho là 2 x 2. Cái interior bên này chúng ta cũng cho nó là cái ron gạch là 2 x 2 chẳng hạn như thế. Chúng ta apply, ta bấm ok. Chúng ta sẽ có những cái ron gạch nó nằm ở đây. Các bạn thấy chúng ta sẽ có những cái ron gạch nó nằm ở những vị trí này. Rồi những cái panel này thì ở đây là những cái panel system glazes đúng không, chúng ta có thể thay đổi vật liệu cho nó. Các bạn vào trong cái edit này, curtain panel, giờ chúng ta có thể thay đổi sang cái ví dụ những cái tấm này, chúng ta có thể là thay đổi sang cái system panel, hoặc là chúng ta có thể thay đổi sang cái loại tường mà chúng ta mong muốn. Ví dụ như ở đây mình có thể thử thay đổi nhanh nhé. Ví dụ ở đây mình sẽ thay đổi sang cái tường mà chúng ta vừa mới không thì chúng ta sẽ tạo riêng nha. Ta sẽ tạo riêng một cái wall đi cho nó nhanh. Ở đây wall nhá, và mình sẽ bắt đầu từ cái gạch này. Duplicate lên rồi, tường ốp đá. Mình vào đây mình xóa hết những cái ông này đi, delete. Ban nãy mình có tạo này rồi đúng không, structure này, finish này, delete, ta up này xuống bên dưới này, down đúng không? Delete, finish 1, ok, chưa lại một cái mảng này thôi. Ok, và sau đó thì chúng ta sẽ vào trong edit type này, chúng ta thay đổi cái panel này sang là cái loại ta vừa mới tạo ra, là nhanh nhất, tường ốp đá. Ok, đó, các bạn sẽ thấy là chúng ta sẽ có cái mảng tường nó được ốp đá như thế này nha các bạn. Đó thì cái ví dụ như ở trong một bạn này chúng ta sẽ có cái mảng tường này đây, các bạn sẽ thấy là cái phần mà những cái ron này nó sẽ nằm ở như thế này. Nếu như các bạn mà muốn chỉnh cho cái ron này nó ra nó vô thì chúng ta chỉnh theo cái vị trí của cái tường là được. Ví dụ ở đây trong cái tường này chúng ta sẽ di dời ra một chút xíu MV đúng không, chúng ta sẽ di dời nó ra khoảng, ví dụ cái tấm ốp này chúng ta đang là 20 dày khoảng 20 rồi, nó sẽ di dời nó ra nhỉ, nó sẽ di dời nó khoảng là 30 đi như thế. Đó thì chúng ta sẽ có là giữa cái tường này và cái khoảng trống này chúng ta sẽ có như thế này. Đây là cái cách thứ hai, chúng ta có thể là tạo được cái cách thứ ba thì chúng ta có tạo được những cái mảng tường mà ốp đá. Và tất nhiên là đối với cách thứ ba này á, thì đây là một cái curtain wall, cho nên là các bạn có thể là hoàn toàn các bạn có thể biên soạn được các cái ron này theo ý của các bạn. Ví dụ như các bạn có thể biên soạn những cái ron này, nhưng các bạn biên soạn theo ý của bạn. Và cái việc biên soạn cái ron ở trong này nó tiện hơn là khi các bạn biên soạn cái ron bằng cái split face, tức là các bạn muốn thêm thắt gì đó. Ví dụ như ở đây chúng ta sẽ architecture và chúng ta sẽ vào trong cái phần đó, chúng ta add remove, chúng ta có thể bỏ bớt những cái ron hoặc kèm theo đó là delete những cái element liên quan, hoặc là các bạn có thể là vẽ thêm ron cho nó được, thì là một cái curtain wall. Và ngay cả khi các bạn muốn thống kê ra thì các bạn có thể thống kê được là cái số lượng những cái tấm này theo kích thước như nào đối với một curtain wall, thì nó rất là khỏe nha các bạn. Đó là cái cách thứ ba. Như vậy thì trong clip này mình làm rất nhanh để mình minh họa cho bạn ba cái cách để chúng ta có thể là xử lý những cái mảng tường ốp đá, và nó có cái theo cái yêu cầu của công việc của chúng ta, rồi tùy theo từng cấp độ detail các bạn chọn cái cách tương xứng. Tất nhiên là cái cấp độ mà sử dụng đến cái curtain wall này chỉ trừ khi là các bạn làm triển khai rất là kỹ về cái chi tiết này, đồng thời các bạn muốn bóc khối lượng chính xác các cái cấu kiện chỗ này ra thì mới dùng cái curtain wall. Còn bình thường thì chúng ta chỉ dùng cái việc mà các bạn khai báo cái lớp tường có thêm cái lớp không khí ở giữa để đại diện cho cái lớp cấu tạo những cái chi tiết và liên kết vào tường, như thế là đủ rồi nha các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở trong những cái clip trao đổi kinh nghiệm và kỹ năng ở phía sau nha.